Test, test, test. So, my dear Dharma friends, this morning we spoke about to cultivate faith to higher beings by offering them the 7 branches, and we spoke about purifying obscurations and accumulating merit by cultivating love and compassion. I gave a brief introduction to this morning. Kính thưa tất cả quý vị đạo hữu trong quý, vào buổi sáng ngày hôm nay thầy đã có dạy cho các bạn về việc phát khởi sự tín tâm đến với những cái đấng chư Phật cao hơn chúng ta bằng việc thực hành cúng dường 7 nhánh thất chi nguyện. Đồng thời thầy cũng đã giảng cho các bạn về việc tịnh trừ nghiệp chướng và tích tập công đức thông qua việc phát khởi Bồ đề tâm, việc phát khởi tình yêu thương, lòng bi mẫn. Thì buổi sáng ngày hôm nay thầy đã giảng cho các bạn một cách ngắn gọn về hai cái chủ đề trên. So we cultivate faith to higher beings, and then also we cultivate compassion for sentient beings. Why is that an accumulation of merit? We still, and as long as we still perceive a duality of self and other, we treat others with faith and compassion. So in this way we develop a pure state of mind. And then through compassion, wisdom arises. And so how does that happen? For example, I'm coming here today to this temple, I'm very happy here. Then later when I go, so that there's many people who are homeless, and there's a lot of poor people on the street. And then if you don't have any compassion, you don't know that. If you just stay in the beautiful house, you wouldn't know that. But if you go out and see the suffering, then you know. So you feel their suffering. So a person with great compassion would feel the suffering of all the beings in the world. They would know that this is how beautiful it can be if everything goes well, but also there is countless sentient beings who experience so much more suffering. So this is, then you think, what can I do to help others? So this is how from compassion wisdom arises. And this wisdom, but a feeling of other people's suffering is a sign of the pervasiveness of the mind, because you feel their suffering because you love them, and that feeling is a sign of pervasiveness. For example, if you don't care about someone, then it would be very easy for you to kill an animal. But if you have great compassion, you would feel their suffering, so you would not dare to kill that animal. So because of wisdom, because of pervasiveness, we feel. So then through love arises compassion, from compassion arises wisdom, which is then all pervasive and which brings the feelings of others to your mind. And then if you have love, then naturally you will practice the 6 paramitas. That's the reason for that. Như vậy khi mà chúng ta có tình yêu thương thì tình yêu thương ấy được hiển lộ dưới 2 dạng thức. Thứ nhất, chúng ta có một cái lòng tin tưởng sùng kính đối với những cái đấng ở phía trên chúng ta, và chúng ta phát khởi được một cái lòng bi mẫn đối với những cái chúng sinh thấp hơn chúng ta. Tại sao khi mà chúng ta lại phát khởi như vậy thì chúng ta tích tập được công đức? Bởi vì chỉ cần khi nào mà chúng ta vẫn còn có tư tưởng đối đãi nhị nguyên thì lúc đó chúng ta vẫn cần phải đối xử với tất cả mọi người khác bằng cái lòng sùng kính và lòng bi mẫn. Khi mà chúng ta vẫn tiếp tục thôn tập được những cái thói quen như vậy thì lúc đó cái trạng thái tâm của chúng ta sẽ càng trở nên thanh tịnh hơn. Càng trở nên thanh tịnh hơn thì chúng ta sẽ càng phát khởi được nhiều lòng bi mẫn hơn, và cái trí tuệ của chúng ta cũng sẽ tăng lên như thế. Tại sao thầy có thể nói như vậy? Đó là bởi vì hiện giờ giả sử như ở đây chúng ta ở trong một cái ngôi chùa rất là đẹp đẽ và chúng ta rất là hạnh phúc, thầy rất là hạnh phúc. Thế nhưng khi đi ngoài đường thầy thấy rất là nhiều những cái người không có gia đình, không có nhà cửa, cũng thấy có rất là nhiều những người nghèo khó, những người ăn xin. Nếu như chúng ta không có được cái lòng bi mẫn, chúng ta không có được cái tình thương người thì chúng ta sẽ chẳng thể nào thấu cảm được cái nỗi đau khổ của họ. Giả sử như ai trong chúng ta ở đây cũng có được một căn nhà, đối với chúng ta đó là một căn nhà thật là đẹp, thì khi mà chúng ta ở mãi trong căn nhà của mình, chúng ta không đi ra ngoài thì chúng ta sẽ chẳng thể nào nhìn thấu được những cái nỗi khổ của những chúng sinh khác. Vì vậy khi mà một cái lòng bi mẫn khởi phát lên trong tâm của chúng ta, một dấu hiệu để nhận thấy điều đó là chúng ta thương xót, chúng ta thương cảm cho những nỗi thống khổ của tất cả chúng sinh khác. Cái thế giới này, cái cuộc đời này nó có thể đẹp đẽ như thế nào, nó có thể chuyển hóa thành cõi tịnh độ, thế nhưng mà bao nhiêu là chúng sinh bởi vì lầm than mà không có thấy được cái cảnh đó vẫn phải chịu nỗi đau khổ của cõi luân
để có thể giúp được cho họ đây. Vì thế thì chúng ta sẽ làm những cái thiện hạnh để có thể giúp đỡ cho họ. Đó là lý do tại sao khi mà chúng ta phát khởi được tình yêu thương và lòng bi mẫn thì trí tuệ của chúng ta cũng sẽ tăng lên. Một cái dấu hiệu cho thấy là chúng ta đã phát khởi được lòng bi mẫn lớn lao, đó là khi cái cảm xúc của chúng ta có thể nhận biết, hay là chúng ta có thể thấu cảm được với những cái nỗi đau khổ của chúng sinh khác. Khi ấy cái trạng thái cảm xúc đấy nó tràn khắp ở trong tâm trí của chúng ta có thể thấy được những cái nỗi đau khổ của chúng sinh, chúng ta thấy chúng sinh nó đang lầm than và chúng ta phát khởi một cái tình yêu thương vĩ đại dành cho cái chúng sinh ấy, bất kể chúng sinh ấy dưới dạng thức như thế nào. Giả sử nếu như một người không thể phát khởi được tình yêu thương thì sẽ rất dễ dàng cho người ấy phạm phải cái hành sát sanh. Ví dụ như là chúng ta có thể rất là dễ dàng để giết thịt một cái con vật nào đó. Thế nhưng mà nếu như chúng ta có một cái tình yêu thương thật sự rất là lớn lao thì khi đó chúng ta sẽ cảm nhận được cái nỗi đau khổ của chúng sinh ấy đang phải chịu, và vì thế thì chúng ta sẽ không thể nào mà giết được cái con vật đó, không thể nào mà làm cái điều gì khiến cho cái con vật đó đau khổ. Thế nên ta mới nói khi mà chúng ta đã phát khởi được tình yêu thương và lòng bi mẫn thì đó cũng là lúc mà trí tuệ của chúng ta tràn đầy, trí tuệ của chúng ta trở nên bao la và rộng lớn hơn. Và khi mà trí tuệ của chúng ta trở nên bao la, rộng lớn hơn thì đó cũng là lúc mà trạng thái tâm, lòng từ bi của chúng ta cũng càng trở nên bao la hơn, tràn khắp như vậy. Và khi mà chúng ta đã có được cái tình yêu thương bao la như thế thì một cách hết sức tự nhiên, tất cả mọi hành động của chúng ta khi đó làm đều sẽ là thực hành 6 hạnh toàn thiện hay là 6 ba la mật. So according to the path of the Bodhisattvas, we speak about the 6 paramitas. According to the prayer of Dewachen, it speaks about 10 virtues and 10 non-virtues. So regarding those 10 virtues, if one possesses immeasurable love and compassion, naturally whatever one does with body and speech becomes virtues. But if self-grasping, if selfishness is stronger, then naturally whatever one does becomes non-virtuous, even if it looks virtuous. For example, if somebody would give like a teaching and think that, oh, I'm doing this to get rich or to get famous, then that would be a selfish motivation. There might still be some merit in that, but it is very limited, only for next lifetime, so it will come to an end. And that's due to the poison of selfishness. It is because I'm doing virtuous things for the sake of this life. So this is not how we should do it. Some people in this world, for example, get rich. That's also the result of generosity. So they have done something good. They have practiced merit. They have been generous and so on. But this kind of merit is like the oil in a butter lamp that will come to an end eventually. But a bodhisattva's merit is different. Even a small virtuous act becomes very powerful because it is motivated by bodhicitta, with a motivation may it be of benefit to all sentient beings. Actually oneself and all sentient beings are not separate ultimately. So if you have that wish to benefit all sentient beings, you're merging your aspiration with the aspiration of all the Buddhas, and therefore becomes powerful. And a small virtuous act like Om Mani Padme Hum, saying it a single time, becomes very powerful and pervades all sentient beings. And this is what accomplishes the purpose of others and oneself simultaneously. If you think about others, you're actually accomplishing your own benefit simultaneously. So even in this world, there's many people with patience, with kindness and love, and these families, for example, they are happy and harmonious, and they spend happy lives together. So there's no need to go into much detail. We are familiar with that. But this love, and if that love is pure, this altruistic mind becomes very powerful. Even if you just say a single Om Mani Padme Hum, it merges with the dedication, aspiration of all the Buddhas. In Buddhism we speak about 3 powers. First, there's the power of your own motivation, immeasurable love, wanting to benefit sentient beings. Second is the power of all the Buddhas' compassion, such as even though the master had passed away, his mind is still here. His continuum is connected to our mind. So all the great masters who have passed away and the masters who are alive here now, their mind is one and the same. There's not the slightest difference. Only their face maybe looks different, but they're exactly the same. And that is, the Buddha himself had said, they all are Sangha. And within one Sangha, all Sangha is complete. One Sangha's body is the Sangha, the speech is the Dharma, and the mind is the Buddha. The 3 jewels are perfectly complete within a single Sangha. So understand it in this way, then you will see
all the Sangha in the entire world with great faith, just naturally. Trong cái thực hành Bồ Tát Thừa hay là thực hành Đại Thừa thì trong kinh điển chúng ta có nói về 10 thiện hạnh và 10 điều bất thiện hạnh. Như thế nào là 10 thiện hạnh? Khi mà chúng ta có được một cái lòng từ bi và tình yêu thương vô lượng đến với tất cả mọi chúng sinh, thì tất cả những điều mà chúng ta nói và tất cả những điều mà chúng ta làm đều sẽ trở thành thiện hạnh. Còn nếu như những cái gì mà chúng ta làm nó vướng bận với cái lòng chấp ngã, cái tâm chấp ngã của chúng ta vẫn còn quá lớn, thì tất cả những gì chúng ta làm đều sẽ trở thành bất thiện hạnh. Dù cho ở phía bên ngoài nó có thể hiện ra bên ngoài là ta đang làm một cái điều tốt hay chăng nữa. Giả sử nếu như một người đang giảng pháp mà người ấy lại mong cầu là vì cái sự giảng này mà ta được trở nên giàu có, vì như thế này mà ta được trở nên nổi tiếng, thì đấy chính là một cái ước nguyện rất là ích kỷ. Khi mà chúng ta giảng pháp với một cái tâm ích kỷ như vậy thì cũng có được một chút xíu của cái sự lợi lạc. Thế nhưng mà cái lợi lạc ấy nó đều sẽ nhanh chóng, nó rất là hữu hạn và nó sẽ nhanh chóng hết đi. Bởi vì sao? Bởi vì cái thiện hạnh ấy nó được làm với cái tâm chấp ngã, đó chính là độc dược khiến cho cái thiện hạnh ấy trở nên không còn là thiện hạnh nữa. Nó trở thành một cái thiện hạnh mà bị thấm đẫm bởi cái sự ích kỷ của cái tâm mong cầu cho cái mong muốn của cá nhân. Vì vậy bất cứ điều gì mà chúng ta làm mà nếu mà nó vẫn còn vương với những cái suy nghĩ bám chấp vào cái bản ngã, thì bất cứ những cái điều chúng ta làm đều sẽ trở thành điều bất thiện. Thật sự chúng ta phải hiểu được rằng, ví dụ nếu như chúng ta có được cái sự sung túc và giàu có ở cái cuộc đời này, đó là do ở những đời trước chúng ta đã gieo với nhân của sự bố thí, gieo với nhân của sự quảng đại và rộng lượng. Đó chính là công đức mà chúng ta đã gieo và giờ đây chúng ta đã gặt. Còn nếu như không, cái công đức của chúng ta nó rất là nhỏ bé, giờ đây thì nó giống như là một cái dầu ở trong cái ngọn đèn bơ vậy, nó rất là hữu hạn. Và khi mà cái công đức đó nó hết rồi thì cái ngọn đèn bơ nó sẽ tắt. Ngược lại, công đức của hàng Bồ Tát thật là mạnh mẽ, thật là bao la, bởi vì cái hạt công đức ấy nó được thấm đậm bởi Bồ Đề Tâm, một cái mong nguyện vĩ đại đem lại hạnh phúc và lợi lạc cho tất cả chúng sinh khác. Và chúng ta cùng với tất cả mọi chúng sinh khác và tâm của Bồ Tát đều là một chứ không hề sai khác. Vì vậy khi mà chúng ta có thể hòa nhập, khi mà chúng ta có thể dung chứa cái hạnh nguyện của mình vào cùng với hạnh nguyện của hàng chư Phật, chư Bồ Tát, thì lúc đó cái hạnh nguyện của chúng ta dù nhỏ nhoi nó cũng sẽ trở nên thật sự rất là mạnh mẽ. Khi mà chúng ta phát khởi được một cái tâm nguyện làm lợi lạc để đem lại lợi lạc cho tất cả mọi chúng sinh, thì lúc đó chúng ta chỉ cần trì tụng một câu minh chú, Lục Tự Đại Minh Thần Chú thôi, lúc đó cũng đem lại lợi lạc rất là to lớn. Lúc đó cái ước nguyện của chúng ta sẽ bao trùm khắp tất cả chúng sinh. Khi đó chúng ta vừa viên thành được cái lợi lạc cho chúng ta và đồng thời cũng đem lại lợi ích được cho tất cả những người khác. Trên đời này chúng ta thấy có những người thì thực hành những cái hành nhẫn nhục rất là giỏi, họ rất là kiên nhẫn, họ cũng rất là từ ái, họ cũng rất là dễ thương. Có những cái gia đình mà chúng ta sinh hoạt với nhau thật là hạnh phúc, và cái điều đó là bởi vì họ đã gieo được những cái nhân lành từ kiếp trước. Về điều này thì tất cả quý vị có lẽ đã biết rất rõ rồi, và vì thế chúng ta cũng không có cần phải đi sâu vào chi tiết. Điều mà thầy muốn nhấn mạnh ở đây là khi mà chúng ta có một cái tình yêu thương thực sự là thanh tịnh, thì khi đó cái tấm lòng, cái tâm vị tha của chúng ta sẽ càng lúc càng trở nên lớn lao hơn. Và khi đó chỉ cần chúng ta trì tụng một câu minh chú mani thôi, thì lúc đó cái tâm nguyện của chúng ta cũng hòa cùng với tổng tâm nguyện, cũng hòa cùng với sự hồi hướng của chư Phật và chư Bồ Tát. Vì vậy, điều quan trọng là chúng ta phải quay ngược lại và quán xét xem cái động cơ của mình là như thế nào. Cái động cơ của chúng ta liệu có phải là một động cơ đúng đắn hay không? Và giả sử ở đây tất cả những cái tăng đoàn, tất cả những thành viên trong tăng đoàn, mặc dù có những cái khuôn mặt khác nhau, có những cái hình tướng khác nhau, thế nhưng tâm của chư vị là một. Ví dụ như những cái vị đạo sư đã qua đời, mặc dù thân của các ngài không còn ở đây nữa, thế nhưng dòng tâm thức của các ngài vẫn còn và vẫn luôn hòa quyện với dòng tâm thức của chúng ta. Tất cả các thành viên ở trong tăng đoàn đều chính là sự hóa hiện của Tam Bảo. Thân của ngài chính là tăng đoàn, khẩu của ngài chính là tâm của ngài chính là Phật, khẩu của ngài chính là Pháp và thân của ngài chính là Tăng. Như vậy một vị trong tăng đoàn chính là hóa hiện của Tam Bảo Phật Pháp Tăng. Như thế bất cứ khi nào mà chúng ta nhìn thấy một thành viên trong tăng đoàn thì chúng ta cũng đều phải phát khởi một cái lòng sùng mộ, một cái sự tín tâm sâu sắc không có gì lay chuyển. So regarding the 6 perfections, actually only the Buddha had perfected them.
But we can also practice them: generosity, ethical discipline, patience, diligence, meditation, wisdom. Actually, they all arise out of love. For example, if a mother loves her child, then just naturally she practices the paramitas. So the only thing that's often lacking in samsaric sentient beings is wisdom. Wisdom temporarily has become self-grasping. She thinks, this is my child. Even though she loves her child, she has a resentment against others. And as a result of that, the result will be negative. It becomes attachment, it becomes aggression. So the antidote to that is to apply wisdom, this paramita of wisdom. Everything is explained in the various scriptures that have been translated. So in all one's activities, in any case, all activities have to be infused with love. In the Dharma it is said, for example, Milarepa had said, if you practice virtue in whatever you do, that's the perfection of wisdom. If you the eating and drinking becomes in this way an instruction of being a tzok offering, a feast offering. So making offerings is an antidote to attachment and greed. Where is greed now? What's greed? Often, no matter how much we have, we still don't want to let go. We're still stingy and greedy. And then a hungry spirit has a big belly and a very small throat. So this is how it appears. Actually, that's a state of mind. It's like a mental body. But how does that look in one's own mind? There's this sense of impoverishment, always thinking of, I lack, I don't have, even though you have. So you're very happy if you get something. You always suffer when you have to let go of something. That's the nature of this greed or stinginess in your mind. We're always happy when we get something and we can't let go of anything. That's the nature of greed. So in order to remedy that, there's all kinds of opportunities wherever you go. There's many opportunities actually. For example, when you go to stay in a hotel, you have to pay, or when you buy a plane ticket, you have to pay. There's many things you have to pay for anyway. Often we are very stingy with each dollar, and we try to just save a few cents and buy the cheaper thing. But I think that whatever I have to pay for anyways, that's my generosity for them. May they benefit. For example, you go to a hospital and pay for your medical treatment, then you make a prayer. May this benefit hundreds and thousands of people receiving treatment here at the hospital. And everything you give away becomes generosity. Even if you're very poor and have nothing to give, you can offer your physical service, or you serve your country, you serve your family home. You do anything that helps somebody else. And then when you go to work, you think that everybody you meet there is your parent. And you will practice ethical discipline, thinking that I will do my job well. I'm offering my physical work, that's generosity. Then I'm not getting angry at a low salary or at my colleagues, and that is patience. And then I sustain a state of love and compassion for all sentient beings, recognizing them all as my parents again and again. That's meditation. And so then diligence is to do everything diligently without deceiving others. And wisdom, then ultimately, we need to separate from self-grasping. And when we do so, all sentient beings are actually Buddhas. When you know that, you have understood the ultimate view of Buddhism. Ultimately, self and others are inseparable. They are not separate. This is what we call the wisdom that realizes selflessness. So this is the perfection of wisdom. So we cannot understand that on the basis of the body. But slowly, the self goes away when you cultivate love, and the mind becomes more and more like experience of space. And then you realize that within space there is no division, there is no duality, and that is what we call the wisdom that realizes selflessness. Thực ra mà nói, trên đời này chỉ có một mình Đức Phật là đã thực hành toàn thiện được 6 ba la mật. Còn chúng ta thì chúng ta vẫn còn chưa thực sự hoàn thiện 6 hạnh ba la mật ấy. Trên cuộc đời này chúng ta vẫn, nhưng mà nói như vậy cũng không có nghĩa là chúng ta không thực hành 6 ba la mật. Chúng ta vẫn thực hành 6 ba la mật ấy, chỉ cần chúng ta phát khởi được tình yêu thương. Cũng tương tự như tình yêu thương của một người mẹ dành cho đứa con. Khi mà người mẹ yêu thương đứa con ấy hết mực, thì một cách tự nhiên người mẹ ấy sẽ thực hành 5 cái hạnh đầu tiên, ví như là trì giới, thiền định, bố thí, vân vân. Cái hạnh cuối cùng mà chúng ta còn thiếu đó chính là trí tuệ. Chúng ta thiếu đi cái sự thực hành trí tuệ. Tạm thời thì do che chướng, cho nên trí tuệ của chúng ta thể hiện ra chính là sự bám chấp vào cái tâm. Người mẹ ấy mặc dù thương đứa trẻ nhưng chỉ thương đứa trẻ của mình mà thôi, và không có nhớ nghĩ, cũng không có yêu thương gì con của người khác.
Chính vì có cái sự thiên vị, chính vì có cái sự vị kỷ đó mà tình thương của người mẹ trở nên ô nhiễm. Tình thương của người mẹ lại nhuốm cái sự bám chấp vào cái tôi, vào đứa con của mình. Vì vậy chúng ta cần phải thực hành phát khởi tình yêu thương và lòng viên mẫn để có thể gia tăng được trí tuệ của mình. Và trí tuệ ấy chính là liều thuốc đối trị lại với tâm chất chấp ngã. Điều này đã được giải thích trong rất là nhiều những kinh điển khác nhau. Vì vậy, dù cho chúng ta có làm bất cứ điều gì đi chăng nữa thì cũng đều phải làm với một cái tâm yêu thương, phải đều làm với một cái tâm vị tha, muốn đem lại lợi lạc cho mọi chúng sinh. Đức Milarepa, một vị đạo sư thiền định của dòng truyền thừa Rinpoche đã nói rằng khi mà chúng ta có một cái tâm thiện lành thì bất kể điều gì chúng ta làm cũng đều là pháp. Bất kể điều gì chúng ta làm, ví dụ như khi ăn và khi uống cũng trở thành một đại tiệc cúng dường. Ở đây cúng dường chúng ta đã nói chính là một cái liều thuốc đối trị lại với sự tham lam. Như thế nào là tham lam và cái tham lam ấy ở đâu? Cái sự tham lam này chúng ta có thể thấy trong hình tướng của những cái ngạ quỷ. Những cái ngạ quỷ thì nó được thể hiện dưới dạng hình tướng của một cái bụng rất là to, còn cái cổ họng thì rất là nhỏ. Thực tế đó là hình tướng chúng ta minh họa ra, nhưng đó lại là cái trạng thái tâm của chúng ta. Khi mà chúng ta có tham lam, chúng ta lúc nào cũng mong muốn có được nhiều thêm nữa, mặc dù bây giờ chúng ta cũng đã sung túc đủ đầy rồi. Khi mà chúng ta có thêm được cái gì thì chúng ta rất là vui sướng về cái điều đó, còn khi mà chúng ta bị mất đi một cái gì thì chúng ta rất là buồn khổ. Đó chính là cái biểu hiện của cái sự tham lam, đó chính là biểu hiện của cái sự keo kiệt. Vì vậy bất cứ khi nào mà chúng ta có cơ hội, ví dụ như là khi mà chúng ta ở khách sạn chẳng hạn, thì chúng ta cũng sẽ phải trả tiền khách sạn, đằng nào thì chúng ta cũng phải trả những cái chi phí ấy. Vì vậy khi mà chúng ta trả những cái khoản tiền đó thì hãy trả với một cái tâm rộng mở, trả với một cái tâm không có bám chấp. Khi mà một người keo kiệt họ mua đồ thì lúc nào họ cũng mong muốn là tiết kiệm từng đồng một, không có muốn bỏ ra bất kỳ cái đồng nào, lúc nào cũng muốn mua được cái đồ thật là rẻ, thật là tốt. Và khi mà mình kiếm được một cái gì đó tốt mà rẻ thì lúc nào mình cũng nghĩ là ta đã có được một món hời. Thế nhưng mỗi khi mà chúng ta phải trả ra một cái khoản tiền gì đó, bởi vì đằng nào thì trong cái cuộc đời này chúng ta cũng sẽ phải trả tiền, có vay có trả, thì chúng ta hãy nghĩ rằng chúng ta đang thực hành hạnh cúng dường vậy. Đó là lúc mà chúng ta tự đem lại lợi lạc cho mình. Giả sử khi chúng ta đi bệnh viện để chữa bệnh thì chúng ta hãy nghĩ rằng là chúng ta sẽ trả tiền cho cái viện phí của mình, đồng thời mong nguyện rằng cái khoản tiền trả viện phí của chúng ta cũng có thể sẽ đem lại lợi lạc cho tất cả những người đang chữa bệnh ở đây, cho đội ngũ bệnh viện, y tá, bác sĩ đang làm việc ở đây. Đồng thời khi mà chúng ta gặp những cái người mà làm việc trong cái nhà nước chẳng hạn, khi mà chúng ta hoặc là khi mà chúng ta nghèo khổ mà chúng ta cũng không có nhiều tiền tài để có thể cho đi, thì chúng ta cũng vẫn có thể thực hành hạnh cúng dường bằng việc bố thí sức lực của chúng ta. Như thể là chúng ta phục sự cho đất nước và cho tổ quốc, hoặc là khi mà chúng ta ra sức giúp đỡ một người nào đó. Trên khắp thế gian này không có một ai là không là đã từng cha là mẹ của chúng ta trong kiếp nào đó. Vì vậy khi mà chúng ta nhìn thấy họ và nghĩ rằng họ đã từng là cha mẹ của ta, thì một cách tự nhiên ta sẽ khởi lên một cái tình yêu thương vô bờ bến đối với chúng sinh ấy. Khi đó chúng ta sẽ tự nhiên thực hành được những hạnh như là hạnh trì giới, thực hành những cái hạnh như là hạnh nhẫn nhục, vân vân. Giả sử khi mà chúng ta đi làm ở công sở, đi làm việc, thì chúng ta nghĩ trong đầu rằng tôi sẽ nguyện cống hiến sức lực của mình thật là tốt cho cái công việc của tôi, thật là trọn vẹn cho cái công việc của tôi, thật là tốt đẹp. Khi đó thì chúng ta đang thực hành hạnh bố thí. Sau đó thì chúng ta nghĩ rằng là tôi sẽ không có cãi cọ với đồng nghiệp của mình, tôi cũng sẽ không có gây hấn với những người sếp của mình, các cái vị lãnh đạo của tôi. Và như vậy thì chúng ta đang thực hành hạnh nhẫn nhịn. Và sau đó chúng ta cũng hãy phát khởi tình yêu thương đối với tất cả mọi chúng sinh. Đi đâu, lúc nào, gặp ai, chúng ta cũng đều suy nghĩ rằng ôi, người này đã từng là cha là mẹ của chúng ta trong kiếp trước. Đó là lúc chúng ta đang thực hành thiền định. Đồng thời khi mà chúng ta làm việc, chúng ta cũng không lừa dối một ai, chúng ta cũng không có làm điều xấu. Đó chính là lúc mà chúng ta tinh tấn, chúng ta giữ giới. Rồi và cuối cùng là trí tuệ. Khi mà chúng ta có trí tuệ thì chúng ta sẽ nhận ra được rằng là tâm của ta và tâm của mọi chúng sinh là không có sai biệt. Và hiện giờ thì tâm ấy chỉ đang bị che chướng bởi những cái xúc tình tiêu cực, bởi những cái sự bám chấp vào cái ngã, khiến cho chúng ta vẫn còn tin tưởng rằng là ta và người là sai khác. Và khi mà trí tuệ tăng trưởng dần đầy thì ta sẽ nhìn thấy rằng tất cả mọi chúng sinh đều cũng chính là một và đều chính là Phật. Đó chính là tri kiến tối hậu của Phật giáo. Và
và trí tuệ của chúng ta khi dần đầy lên để nhận ra rằng trên đời này không hề có sự phân biệt đối đãi nhị nguyên, thì ta gọi đó là trí tuệ chứng ngộ vô ngã hay là trí tuệ vô ngã. Hiện giờ thì thật khó để cho chúng ta có thể hiểu được điều này. Thế nhưng dần dần nhờ sự thực hành thì cái ngã của trong chúng ta sẽ càng lúc càng giảm thiểu. Cái ngã của chúng ta càng giảm thì trạng thái tâm của chúng ta sẽ trở nên bao la từ hư không. Và trong hư không ấy thì thật không hề có sự sai biệt, không hề có sự phân biệt và đối đãi nhị nguyên. Đó là lúc chúng ta chứng ngộ được trí tuệ của chư Phật, trí tuệ vô ngã. And then patience and diligence. What is patience actually? What do we need to be patient about? For example, we need to be patient about hardships when it comes to Dharma. Also being patient when faced with harm, aggressive individuals. Actually, the person who causes harm is actually a support, because through this person I'm able to recognize my anger and I'm able to practice patience, and the anger goes away. If you're able to sustain patience when in the face of hardships, then actually the hardships becomes a support, a stepping stone in your practice, because when things go well and you're really comfortable, you're not really motivated to practice, you're too lazy to practice, you feel everything is going well, you don't recognize that it's the result of virtuous actions in the past, and you think that it is all due to my own abilities. On the other hand, if you experience some difficulties, then you will make an effort. You will be interested in taking refuge in the three jewels and helping others and cultivating love and compassion and so on. And in this way, even though there are difficulties now, you are paving a path for happiness in the future. So for a Dharma practitioner, hardships and difficulties really are a support, a stepping stone in one's practice. And also they are a purification of our negative karmas. So from self-grasping, afflictive emotions have arisen, and we have left an imprint, just like taking a picture with a camera, like nowadays in those iPhones, we are storing pictures, and we can look at them again later. And these imprints later appear before us in the nature of different kinds of problems, difficulties. And so therefore to break through this habit is, no matter what we call it, 6 paramitas or 10 paramitas, whatever you want to call it, if you cultivate bodhicitta, just naturally these imprints will be purified. So Milarepa therefore had said that when there is bodhicitta, the 10 virtuous actions will arise naturally, just like it is explained in the Sukhavati prayer. So the 10 non-virtuous actions of killing, stealing, sexual misconduct, and with the speech, telling lies, idle talk, harsh speech and lying, and with the mind, wrong views, covetousness and harmful thought. It's very clearly explained in the prayer of Sukhavati. So basically, they are opposites. The 10 virtuous actions naturally arise when bodhicitta arises, and when the 10 virtues arise, then naturally the 10 non-virtues disappear. All of that arises only through the power of bodhicitta. If you only hold on to that, everything else follows naturally. In the future, of course, you can receive more instructions from other teachers, but I'm not someone with a lot of education, but to simple people like myself, a simple explanation might be very helpful. Everything is complete within bodhicitta, the 6 paramitas, the 10 virtuous actions. Everything is complete within love and compassion. That is all you need to hold on to, and you need to protect it with patience. So the main practice really is to practice patience. So love is something that you want to bring with you from lifetime to lifetime. In order to be able to do that, you need to cultivate patience. If you do not have patience, the other 5 paramitas really are of not much benefit. Tiếp theo chính là sự thực hành hạnh tinh tấn và nhẫn nhịn. Và như thế nào là thực hành hạnh nhẫn nhịn hay là hạnh kham nhẫn? Ở đây chúng ta có khi thực hành hạnh kham nhẫn khi chúng ta đối mặt với những cái khó khăn trong cái con đường thực hành giáo pháp, hoặc là chúng ta thực hành hạnh kham nhẫn khi mà chúng ta đối mặt với những người mà gây chướng ngại cho chúng ta, những người mà gây trở ngại cho chúng ta. Tại vì sao? Thực tế mà nói, chúng ta thực sự phải cảm ơn những cái người mà gây chướng ngại hay là những cái điều kiện bất lợi cho chúng ta, bởi vì những cái điều kiện ấy chính là cái cơ hội để cho chúng ta thực sự là bứng gốc được những cái cảm xúc tiêu cực của mình, như là sân hận, như là ghen tuông. Những cái điều kiện bất lợi, những cái người mà gây chướng ngại cho chúng ta đó thật chẳng khác gì là những cái hòn đá giúp cho chúng ta tiến bước trên con đường thực hành giáo
giáo pháp, tiến bước trên con đường chứng ngộ. Bởi vì giả sử như bây giờ nếu mà tất cả mọi việc xung quanh bạn đều rất là tốt, đều rất là tuyệt vời, thì bạn sẽ trở nên giải đãi, bạn sẽ trở nên có một cái tâm lười biếng và nghĩ rằng là ôi tất cả mọi điều mà tôi đạt được thực ra là do tôi tuyệt vời, thực ra đây là những cái điều mà tôi làm cho thật tốt, cho nên bạn không có nhận ra được là những cái gì mà bạn đang đạt được ở trong cái cuộc đời này chính là những cái thiện hạnh do bạn đã gieo từ đời kiếp trước. Chính vì có một cái cuộc sống quá thoải mái như vậy khiến cho bạn sao nhãng đi trên con đường thực hành giáo pháp. Vì vậy thực sự các bạn phải cảm ơn những cái khó khăn khi chúng ta đối mặt với những khó khăn đó. Các bạn phải cảm ơn những người gây chướng ngại cho chúng ta, bởi vì chính những người đó khiến cho chúng ta tiếp tục thực hành giáo pháp, khiến cho chúng ta không thối chuyển thân tâm. Khi mà chúng ta thực hành quy y, khi mà các bạn gặp khó khăn, các bạn lập tức nhớ nghĩ đến Đức Phật, Pháp, Tăng. Đó chính là lúc mà chúng ta nhớ nghĩ lại những lời nguyện quy y của mình. Đó là lúc mà chúng ta càng làm tăng trưởng thêm lòng yêu thương và tình yêu thương và lòng bi mẫn. Vì thế thực sự mỗi khi mà bạn gặp phải những cái khó khăn, những cái chướng ngại trong cuộc đời này, hãy cảm ơn những cái khó khăn ấy, bởi vì cái khó khăn ấy đối với các bạn đang vẽ đường cho các bạn đạt được đến những hạnh phúc tối hậu và hạnh phúc tạm thời. Những cái khó khăn ấy thật chẳng khác nào những cái hòn đá kê chân để các bạn tiến trên con đường thực hành giáo pháp. Dưới một cái góc độ khác, chúng ta cũng có thể hiểu rằng tất cả những cái khó khăn mà chúng ta đang nhận được ở cái cuộc đời này chính bởi chúng ta đã gieo, chính bởi những cái chuyện sai lầm mà chúng ta đã làm ra từ kiếp trước. Tất cả những cái điều đó nó đều có một cái lý do cả, và cái lý do đó nó bắt nguồn từ cái tâm chấp ngã của chúng ta, từ vô thủy vô chung. Chính vì thế nên chúng ta đã gieo những cái nhân không lành khiến cho đời này chúng ta phải trả quả. Giờ đây thì các bạn ai cũng có điện thoại iPhone ở trong tay, các bạn chụp những cái tấm hình đó và các bạn lưu trữ ở trong cái bộ máy ghi nhớ của cái máy điện thoại của mình. Sau đó thì các bạn dỡ cái hình đó ra và xem lại. Thì cái việc mà chúng ta phạm phải những cái ác hạnh hay là chúng ta tạo nghiệp cũng giống như vậy. Chúng ta tạo nghiệp, sau đó thì những cái nghiệp quả ấy sẽ trổ ra cho chúng ta dưới những cái hình thức khác nhau. Ví như là những người gây khó khăn cho chúng ta, hay là những cái thảm cảnh mà chúng ta phải đối đầu. Vì vậy điều chúng ta cần phải ghi nhớ rằng là bất cứ khi nào mà chúng ta phạm phải lỗi, bất cứ khi nào mà chúng ta gặp phải những nghịch cảnh, chúng ta gặp phải những khó khăn, chúng ta hãy cảm ơn những cái nghịch cảnh ấy, cảm ơn những cái khó khăn ấy đã cho chúng ta cơ hội thực hành giáo pháp. Vì vậy tất cả những gì mà chúng ta làm chúng ta có thể gọi nó là 6 ba la mật, hay chúng ta có thể gọi nó là những cái hạnh toàn thiện, 10 cái hạnh toàn thiện vân vân. Đều chúng ta cũng phải có cái tâm yêu thương, sự tâm bồ đề ở trong đó. Chính nhờ có bồ đề tâm mới có thể tịnh trừ được tất cả những nghiệp chướng mà chúng ta đã gây ra trong kiếp trước. Đức Milarepa có nói rằng nhờ có bồ đề tâm mà tất cả những điều chúng ta làm trở thành thiện hạnh. Và thế nào là bất thiện hạnh? Bất thiện hạnh là những điều trong kinh điển đã nói rằng chúng ta nói những lời gian trá, những lời sai phạm, và chúng ta có tà kiến, và chúng ta nói xấu về người khác, chúng ta phải hạnh sát sinh vân vân. Trong rất là nhiều kinh điển đã giải thích rất là rõ về điều này. Vì vậy để giải thích một cách ngắn gọn thì chúng ta nói rằng bất cứ khi nào mà chúng ta phát khởi nên được bồ đề tâm mong muốn đem lại lợi ích cho chúng sinh thì lúc đó chúng ta đang làm những thiện hạnh. Còn bất cứ khi nào trong tâm của chúng ta có sự vị kỷ, sự bám chấp thì những điều chúng ta làm sẽ trở thành bất thiện hạnh. Vì vậy dù cho chúng ta có làm gì đi chăng nữa cũng hãy luôn luôn đừng bao giờ xa rời mong nguyện được đem lại lợi ích cho chúng sinh. Khi mà chúng ta khởi được cái tâm như vậy thì những cái ác hạnh ở trong chúng ta sẽ được tịnh trừ, và những cái điều mà chúng ta làm tự nhiên nó sẽ trở thành thiện hạnh. Đó chính là năng lực của tâm bồ đề, đó chính là năng lực của tình yêu thương và lòng bi mẫn. Trong tương lai các bạn hãy hỏi thêm những cái vị thầy của mình để có thể được giải thích rõ ràng và cặn kẽ hơn. Còn đối với thầy thì thầy cũng là một người không có học hiểu nhiều, không có sự hiểu biết nhiều, cho nên những cái lời giảng dễ hiểu và những cái lời giảng đơn giản này đối với thầy thật sự rất là dễ hiểu. Vì vậy thầy mong rằng các bạn cũng có thể hiểu được những điều mà thầy truyền đạt ngày hôm nay. Những gì mà chúng ta làm, chúng ta có thể gọi nó là 6 thiện hạnh, hay chúng ta cũng có 6 ba la mật, hay chúng ta cũng có thể gọi nó là 10 thiện hạnh. Thì tất cả những cái điều chúng ta làm, chúng ta cũng đừng bao giờ xa rời tình yêu thương và lòng bi mẫn. Đó chính là bồ đề tâm, và bồ đề tâm này chính là điều mà bảo vệ chúng ta qua rất là nhiều đời kiếp. Và vì vậy chúng ta thực sự phải thực hành hạnh kham nhận để có thể bảo vệ được cái tâm bồ đề của chúng
chúng ta. Tình yêu thương là thứ duy nhất sẽ tồn tại và thứ duy nhất sẽ đi theo chúng ta từ đời này qua đời khác. Vì vậy chúng ta thực sự phải có một cái hạnh kham nhẫn để có thể bảo vệ được tình yêu thương của mình. Đừng để cho cái tình yêu thương ấy bị thoái chuyển. Nếu như chúng ta không có được sự thực hành hạnh kham nhẫn thì dù cho chúng ta có 5 ba la mật khác thì cũng chẳng có nghĩa lý gì nhiều. So the accumulation of merit and purification of obscurations is very important, and as a method for that, and in the 3 levels of the path, there's many levels of individual liberation, bodhisattvas and vajrayana, but in brief, if you encounter difficulties, there's no greater method than this book. So in here it says, not the 37 practice, even if someone for whom you have cared as lovingly as your own child regards you as an enemy, to love them even more like a mother loves an ailing child, is the bodhisattva's practice. So often when somebody hurts us, we cannot bear that, we get so angry. But actually, when you cultivate compassion for that being, see that actually they suffer greatly, then the anger really goes away. This is what I have resolved. Many people love me and trust me, so that's why I really find that I want to really offer this book like my own heart. This is my heart. This is the heart of all these masters here. It is love and compassion, really nothing else. Only based on the 37 practice you can find a solution to any of your questions, any of your problems. Whenever you have a problem, look at these 37 practices and find a solution within there. It's all in there. So when suffering arises and the afflictive emotion remains within your mind, this is how we accumulate obscurations. By applying the bodhisattva practices, these obscurations go away, and that is why it is the greatest way to accumulate merit and to purify obscurations. So this is really the greatest offering I would like to make to you, the 37 practices. Ở trong truyền thống Phật giáo chúng ta có 3 thừa: Viet, Giải Thoát thừa, Bồ Tát thừa và Kim Cang thừa. Thì có rất là nhiều những cái phương pháp khác nhau để có thể tịnh trừ nghiệp chướng và tích tập được công đức. Và cái điều này thì chúng ta có thể tìm thấy trong rất là nhiều những kinh điển. Thế nhưng kinh điển của giáo pháp dù cho có nhiều bao nhiêu cũng không thể nào không bao giờ nằm ngoài cái thực hành trong quyển sách nhỏ này. Đó là quyển sách 37 pháp hành Bồ Tát đạo. Trong 37 pháp hành Bồ Tát đạo có nói rằng chúng ta yêu thương tất cả chúng sinh như con của mình, và chúng ta còn yêu thương kẻ thù nhiều hơn nữa, đó chính là hạnh Bồ Tát. Vì vậy khi mà chúng ta nhìn thấy, khi mà thực sự rất là khó khăn để cho chúng ta yêu thương một người mà đã làm tổn hại đến chúng ta, khi mà ai đó làm tổn hại đến chúng ta, làm cho chúng ta buồn khổ, thì thậm chí chúng ta chẳng còn muốn nhìn họ nữa, chứ còn đừng nói đến việc phát khởi tình yêu thương. Thế nhưng điều mà các bạn thật sự phải làm là phải phát khởi được tình yêu thương cho tất cả mọi chúng sinh, kể cả những người gây chướng hại cho chúng ta, kể cả những người mà chúng ta không thích. Đây là cái điều mà thầy luôn luôn tâm niệm, đây là cái điều mà thầy luôn luôn tin tưởng, và giờ đây thầy dâng tặng lại cái điều này cho tất cả các bạn. Cuốn sách 37 của pháp hành Bồ Tát đạo này thật chẳng khác gì là trái tim của thầy, và cuốn sách nhỏ này thực chính là trái tim của thầy vậy. Khi mà chúng ta có được một cái tình yêu thương và lòng bi mẫn thì lúc đó chúng ta sẽ giải đáp được tất cả mọi thắc mắc. Trong quyển sách nhỏ này có tất cả mọi cái lời giải đáp cho những cái thắc mắc của bạn. Khi nào mà các bạn có những cái vấn đề, có những cái chướng ngại, có những cái nỗi khó khăn trong cuộc sống, hãy lần dở từng trang của 37 pháp hành Bồ Tát đạo này. Khi đó chắc chắn các bạn sẽ tìm được lời giải đáp cho mình. Trong tâm của chúng sinh giờ đây vẫn còn đầy những nghiệp chướng, vẫn còn đầy những cái xúc tình tiêu cực bám ở trong tâm, khiến cho tâm ấy bị che mờ, khiến cho chúng sinh phải tiếp tục trôi lăn trong luân hồi. Vì vậy hãy liên tục thực hành và liên tục quán chiếu về hạnh Bồ Tát trong cuốn sách nhỏ này. Và bất cứ nơi nào mà thầy đi, thầy đều dâng tặng cho các bạn cuốn sách nhỏ này. Đó chính là món quà mà thầy muốn dâng tặng cho tất cả quý vị đạo hữu ở đây. So then is the visualization of the field of accumulation. So what that in brief means, Amitabha has to arise in your mind. For example, just like a dear friend, someone that you never forget, especially when you encounter difficulties, you train your mind to always remember Amitabha regarding merit and purification. That it means love, and to sustain it with patience. Then naturally all your activities in body and speech will become virtues. So then purification means that whenever an emotion arises, you recognize its fault. Like when stinginess arises, you feel, oh, that's a fault, so I should make offerings. So you recognize the affliction and you let it go. That's the purification of obscuration in brief.
Then the condition is the pure aspiration, so the visualization, second bodhicitta. Then actually the second and the third is the same. Purification and merit is the same as bodhicitta. If you cultivate bodhicitta, you accumulate merit, you purify obscuration. So actually two causes are one. Chang Chup Sem means bodhicitta. Chang means to purify. Chup means to acquire. So when self-grasping, when you acquire loving kindness and compassion, self-grasping goes away. So it happens automatically. So these two causes of purification and merit and bodhicitta, those two actually are one naturally. And then the fourth cause is the pure motivation of the pure aspiration prayer. That's also very important. Như vậy về buổi sáng thì thầy đã nhắc đến hai nguyên nhân đầu tiên của việc tái sinh vào cõi tịnh độ cực lạc. Nguyên nhân và cái nhân thứ ba cho việc tái sinh vào cõi tịnh độ cực lạc mà chúng ta hãy luôn luôn quán tưởng về phước điền hay là ruộng công đức. Ở đây chính là cõi tịnh độ của Đức Phật A Di Đà. Đức Phật A Di Đà chúng ta cần phải thực hành, chúng ta cần phải quán tưởng để Đức Phật, hình ảnh của Đức Phật A Di Đà luôn luôn an trú ở trong tâm của chúng ta. Điều này cũng tương tự như khi chúng ta nghĩ về một người bạn thân quý của chúng ta, bởi vì chúng ta hết sức yêu quý người bạn đó, cho nên chỉ cần nhắc đến tên người bạn đó thôi thì hình ảnh của người bạn đó lập tức hóa hiện ở trong tâm của chúng ta. Và cũng tương tự như vậy, chúng ta cũng cần phải làm như thế đối với Đức Phật A Di Đà. Bất cứ khi nào mà chúng ta gặp phải nghịch cảnh, bất cứ khi nào mà chúng ta chịu khổ đau, hãy nhớ nghĩ đến Đức Phật A Di Đà, bởi vì khi trong tâm của chúng ta đó có Đức Phật A Di Đà thì tâm ấy chính là tâm yêu thương của Ngài vậy. Và khi mà chúng ta có được cái tâm của tình yêu thương thì tất cả những điều mà chúng ta làm với thân và với khẩu này đều sẽ trở thành thiện hạnh. Ở đây chúng ta nói rằng chúng ta phải tịnh hóa nghiệp chướng. Thế thì nghiệp chướng ấy chính là gì? Nghiệp chướng ấy chính là những xúc tình tiêu cực mà chúng ta phát khởi lên mỗi giây mỗi phút ở trong tâm. Khi mà chúng ta khởi lên một cái xúc tình tiêu cực, ngay lập tức hãy nhận ra rằng những cái tác hại của xúc tình tiêu cực ấy thật là nguy hiểm, và vì vậy chúng ta không thể để cho những cái xúc tình tiêu cực ấy nó cuốn theo. Vì thế giả sử như khi mà chúng ta nổi lên một cái sự tham lam hoặc là keo kiệt, ngay lập tức hãy nhận ra là cái tư tưởng đó là không tốt, và chúng ta hãy ngay lập tức thực hành hạnh cúng dường. Khi mà chúng ta nghĩ được như thế thì chúng ta có thể nhẹ nhàng bỏ những cái tư tưởng đó qua một bên. Đây là cách giải thích rất là ngắn gọn. Như vậy thì cái nguyên nhân thứ nhất là Bồ Đề Tâm và nguyên nhân thứ hai là tích tập công đức. Mặc dù nói rằng là cái nguyên nhân thứ nhất Bồ Đề Tâm, nguyên nhân thứ hai là tích tập công đức, thế nhưng hai cái nguyên nhân này nó đều như nhau, nó đều là một. Bồ Đề Tâm trong tiếng Tạng là trang trúc, thì trang có nghĩa là tịnh hóa. Chúng ta tịnh hóa cái gì? Chúng ta tịnh hóa nghiệp chướng. Và trúc là tích tập. Ở đây chúng ta tích tập và chúng ta tích lũy tình yêu thương và lòng bi mẫn. Khi mà tình yêu thương và lòng bi mẫn của chúng ta tràn đầy thì lúc đó cái tâm chấp ngã của chúng ta càng giảm thiểu. Và như thế thì hai cái nhân đầu tiên cho việc tái sinh vào cõi tịnh độ cực lạc thực chất nó chỉ là một mà thôi. Và sau đó thì nguyên nhân thứ ba chính là quán tưởng ruộng phước điền, luôn luôn nhớ nghĩ đến Đức Phật A Di Đà ở trong tâm. Nguyên nhân cuối cùng, nguyên nhân thứ tư là chúng ta thật sự phải phát khởi được một cái tâm nguyện hết sức thanh tịnh. Điều này là vô cùng quan trọng. The prayer, the aspiration is very important. So in particular, many of us are very busy nowadays. We are very busy. We don't have so much time to practice. So we mostly follow aspiration, actually. So the Buddha explained, for example, in the prayer for excellent conduct, the Bodhicharya Vatara, the prayer of Maitreya, and so on. There's many different prayers. It's important to read it in a language that you understand, so you really understand its meaning. So reflect upon the meaning. So even though you can't practice all of the meaning contained in a prayer, but you think that whatever the Buddha had thought of, whatever the Buddha had practiced, I want to be like that, and I rejoice in that. For example, Dzogchen Padru Rinpoche had said, if you cannot practice anything, then wherever you go, rejoice in the fortune of others. Rejoice in the virtue of others. Even if you can't do anything yourself, if you rejoice and if you dedicate and pray, then you will receive the same merit together. So therefore the aspiration prayer is extremely important. If the mind is vast, if you only recite a single Mani mantra, it can pervade all sentient beings. If you follow self-grasping and selfishness, even if you make a great offering, it is a very small merit. Sakya Pandita also mentioned that. He said that a person with merit
they will accomplish things naturally, just like the sun illuminating the world. So their merit cannot be destroyed. For example, there's many masters like the masters here. Wherever they go, even though the Buddha's teachings have encountered many hardships, they go around like the sun and illuminate the Buddha Dharma, and nobody can bring them down. That is all due to the power of the Buddha's aspiration. It is quite incredible how powerful an aspiration is. And then Sakya Pandita also says that those who lack merit, their merit is like effortful and is like a butter lamp that will come to an end. So just like the butter lamp. So if you practice a small virtue, if you have the right motivation, a pure aspiration, you can make it become very vast. So you have to think in these ways. Và cái điều thứ tư và là cái điều cũng vô cùng quan trọng là tất cả chúng ta phải làm với một cái tâm nguyện hết sức thiện lành, hết sức thanh tịnh. Giờ đây thì chúng ta thấy biết rằng ai cũng rất là bận rộn, chúng ta không có nhiều thời gian, cho nên chúng ta thực sự cũng chẳng thực hành được nhiều, cho nên chúng ta chỉ có thể phát khởi được những cái tâm nguyện mà thôi. Thế nhưng khi mà chúng ta phát khởi một cái tâm nguyện thì điều đó cũng thật hết sức là đáng quý. Có rất là nhiều những cái kinh điển nói về tâm nguyện của chư Phật. Thực sự chúng ta cần phải đọc những cái tâm nguyện ấy, đọc những cái kinh điển ấy bằng cái thứ tiếng mà chúng ta có thể thấu hiểu rồi, đọc rồi thì chúng ta thực sự cần phải quán chiếu, cần phải quán xét về những cái ý nghĩa sâu xa của những cái hạnh nguyện của Đức Phật. Chúng ta thực sự chẳng thể nào làm được những cái hạnh nguyện như Đức Phật, bởi những cái hạnh nguyện ấy thật vô cùng to lớn. Thế nhưng bất cứ khi nào mà chúng ta đọc những cái kinh điển ấy, bất cứ khi nào mà chúng ta cảm nhận được những cái hạnh công hạnh của Đức Phật đang tràn đầy, thì lập tức chúng ta ước nguyện rằng nguyện cho con được cũng giống được như chư Phật, nguyện cho những cái công hạnh của chư Phật được rang tràn, và nguyện con được hoan hỷ với tất cả mọi công hạnh tuyệt vời của chư Phật. Một trong những cái vị đạo sư vĩ đại của truyền thống Garchen là ngài Patron Rinpoche đã nói rằng bất cứ khi nào chúng ta đi đâu, hãy luôn luôn hoan hỷ với mọi thiện hạnh. Khi đó mặc dù chúng ta không có thể làm gì nhiều, chúng ta cũng không có thể làm được nhiều điều thiện hạnh, nhưng mà chúng ta vẫn có thể hồi hướng. Đầu tiên thì chúng ta hoan hỷ với tất cả mọi thiện hạnh, sau đó chúng ta cũng cùng khấn nguyện và chúng ta cũng cùng hồi hướng. Như vậy thì công đức chúng ta đạt được cũng tương tự không khác gì để chúng ta thực hành thiện hạnh. Vì vậy những cái bài nguyện, và ở đây là bài nguyện được tái sinh nơi Tây Phương Cực Lạc, là hết sức quan trọng, hết sức là chúng ta cần phải hết sức chú ý, và chúng ta cần phải hết sức nhớ nghĩ đến những cái bài nguyện này trong tâm. Khi đó trạng thái tâm của chúng ta sẽ trở nên bao la trùm khắp, và với cái trạng thái tâm đó, dù cho chúng ta chỉ trì tụng một câu minh chú Mani thôi, thì cái tâm nguyện của chúng ta cũng vẫn tràn khắp đến với tất cả mọi chúng sinh. Còn ngược lại, nếu như chúng ta làm bất kỳ điều gì với cái tâm chấp ngã, thì cái luồng công đức hay là cái công đức mà chúng ta đạt được sẽ trở nên rất là nhỏ bé. Ngài học giả Sakya có nói rằng đối với một người mà công đức dạt dào thì bất kể điều gì người đó làm cũng đều là thiện hạnh, bất kể điều gì người đó làm cũng trở nên hết sức là tự nhiên, tựa như là ánh mặt trời chiếu rọi trên khắp mọi nơi. Lúc đó công đức của người đó sẽ càng được tích tập thêm và không thể nào bị phá hủy. Cũng tương tự như vậy, công hạnh của chư Phật thật sự là như ánh mặt trời chiếu tỏ khắp mọi nơi, bởi vì các ngài có được công đức vô lượng, đồng thời cũng bởi vì các ngài có được một cái tâm nguyện không bao giờ lo nghĩ đến bản thân mình mà chỉ nghĩ đến lợi ích của tất cả mọi chúng sinh khác. Vì vậy cho nên giáo pháp và giáo lý của Phật Đà mới càng tiếp tục được phát triển nhờ những cái tâm nguyện của tất cả các chư vị đạo sư, của tất cả những thành viên trong tăng đoàn. Cái tâm nguyện ấy luôn luôn được kết nối từ đời này qua đời khác, từ những thành viên trong tăng đoàn này đến thành viên khác. Vì thế càng lúc cái tâm nguyện ấy càng trở nên mạnh mẽ hơn. Đồng thời Đức học giả Sakya cũng có nói rằng đối với một người mà không có công đức thì cái công đức của họ cũng sẽ giống như bơ trong một ngọn đèn, rồi làm như thế nào đi nữa thì cũng đến lúc cái công đức ấy sẽ cạn kiệt. Vì vậy bất cứ điều gì chúng ta làm thì chúng ta cũng phải làm cái điều đó với một cái tâm nguyện đúng đắn. Khi mà chúng ta làm được với một cái tâm nguyện đúng đắn thì trạng thái tâm của chúng ta sẽ càng lúc càng trở nên bao la tràn khắp. Khi đó chỉ một hành động nhỏ nhoi chúng ta làm thôi cũng sẽ đem lại lợi ích lớn lao, cũng sẽ bao trùm tất cả chúng sinh như chư Phật vậy. So the Sangha is also referred to as the field of accumulating merit.
of all the 3 levels of the path, no matter what vow you take, when 4 Sangha members come together, if any of these vow holders come together, if they only practice a small virtue, actually becomes a very vast merit. And why is that? It is because of their intention. Even if it's only 4 Sangha members, they think about all Mother sentient beings, limitless as space. So it is because of the vastness of their mind. And then whatever they do with body and speech, even if it is minor, becomes really vast, and it becomes an offering to all the Buddhas. So for this reason, if you make an offering to one Sangha, it's like making an offering to all the Buddhas of the 3 times, to all of the 3 jewels of the 3 times. So if you see it in this way, you recognize that Sangha is the field of merit. So then there is the liberation by seeing, liberation by hearing, the liberation of the mind, which is love and compassion. Through love and compassion, the Sangha can liberate sentient beings. They themselves have become liberated, and they are able therefore to guide others on the path to liberation. So the Sangha is someone who understands that love and compassion liberate self-grasping. That is why Sangha is so precious. And if we make prayers and aspirations in their presence, it is very powerful, because it will be supported by all the Buddhas. Even if once you've taken the refuge vow, if you just make one aspiration, you are supported by all the Buddhas of the 3 times. For example, today I saw the relic of the Venerable Master who had passed away, and the stupa. So what I'm thinking at this time, the prayer that I make is that whatever aspiration prayers the Buddhas and the Bodhisattvas have made, may all of their aspirations be accomplished. May all sentient beings receive their dedications. There's no other prayer necessary, actually, because whatever Bodhisattvas pray for is for the benefit of others. For example, if you just recite a single Om Mani Padme Hum mantra, dedicate that by thinking, may it become the fulfillment of all the Bodhisattvas' aspirations. That's the perfect dedication. So you should never think that I'm doing this in order to get something from it. Of course, you will always get something naturally. But then if you think I want something, the self is again there. So just think that I don't need anything, I give everything away to others. Then it becomes a pure dedication that is free of all duality. It's important to dedicate, because otherwise it's possible to lose the virtue you have created. For example, today if you cultivate love and compassion, but tomorrow somebody gets angry and harms you and you get angry, you lose your virtue, because it is said that anger destroys our merit. It is said that a single moment of anger destroys the virtues accumulated in many aeons, thousands of aeons. That's how powerful anger is. So in order to protect the mind from anger, we practice patience and a pure dedication. That is to pray, may all sentient beings take birth in Dewachen. Even when you see a little animal and you give them something, think that I'm doing this, dedicate this merit to, and think that this is for the benefit of all beings, so they are born in Dewachen. Or you recite a single Mani mantra, or when a strong affliction arises, you recognize it and it disappears. That also is a virtue. That's actually an incredible virtue. All afflictions are the same of sentient beings. My own afflictions is all this one and the same. So if you're able to let go of your own affliction, then the afflictions of all beings has become much lighter. And that is actually something you can also dedicate, and that also becomes a practice of Donglen naturally. So in this way, that is why it is so important to learn about and think about the pure aspiration prayer over and over again. Vì vậy thực tế chúng ta phải nghĩ rằng tăng đoàn hay sự hiện diện của tăng đoàn chính là ruộng phước điền, chính là ruộng công đức. Tất cả Đức Phật đã nói rằng chỉ cần 4 thành viên trong tăng đoàn tụ họp lại cũng là có sức mạnh to lớn. Bởi vì bất cứ cái gì chư vị thực hiện, bất cứ công hạnh nào chư vị thực hiện cũng đều gắn liền với cái tình yêu thương và lòng bi mẫn dành cho tất cả chúng sinh. Vì vậy những cái điều mà các vị trong tăng đoàn thực hiện, dù cho có nhỏ bé đến đâu, cũng đều viên thành những ước nguyện to lớn, cũng đều đem lại những lợi lạc lớn lao không thể miễn bàn. Chính bởi vì các ngài luôn luôn thực hiện mọi điều với một cái tâm nguyện mong muốn đem lại lợi lạc cho tất cả mọi chúng sinh mà không hề có tâm chấp ngã. Vì vậy trạng thái tâm của chư vị trở nên bao la, trở nên rộng lớn. Khi đó cái trạng thái tâm ấy bao trùm trong 6 cõi. Khi
và tất cả những cái thiện hạnh mà chư vị làm trở thành phẩm vật cúng dường toàn hảo nhất lên cho chư Phật và chư Bồ Tát. Khi mà chúng ta thực hành được bất kỳ một cái thiện hạnh gì, dù là nhỏ nhoi như thế nào, với một cái tâm nguyện cũng như vậy, cái tâm nguyện mong muốn đem lại lợi ích cho mọi chúng sinh, thì đó chính là phẩm vật cúng dường tuyệt vời nhất cho tất cả chư Phật của mười phương và ba thời. Cũng tương tự khi mà chúng ta cúng dường cho một vị chư tăng, thì đó cũng là chúng ta cúng dường cho tất cả các chư Phật, bởi vì các ngài thành viên trong tăng đoàn là hiện thân của chư Phật. Vì vậy thực tế tăng đoàn chính là ruộng phước điền mà chúng ta cần phải tôn quý. Tại sao lại nói như thế? Bởi vì các vị chính là những người đã giải phóng được tâm thức của mình. Trong tâm của các vị chỉ tràn ngập tình yêu thương và lòng bi mẫn cho tất cả chúng sinh. Chính bởi vì thế cho nên các vị hóa hiện lại cõi đời này để có thể giúp cho chúng ta đưa đến bến bờ giác ngộ, để có thể giúp dẫn dắt cho chúng ta trên con đường đạo. Và tất cả những thành viên trong tăng đoàn đều hiểu được và đều đạt được những cái phẩm tánh tuyệt vời của tình yêu thương và lòng bi mẫn. Các thành viên trong tăng đoàn cũng hiểu được rằng chỉ có cái tình yêu thương và lòng bi mẫn mới có thể giải thoát được chúng sinh khỏi tâm chấp ngã. Vì vậy các thành viên trong tăng đoàn thật là trân quý, thật là tuyệt vời. Như thế bất cứ khi nào mà chúng ta phát một cái lời nguyện gì dưới cái sự chứng kiến, dưới cái sự chứng minh của một cái thành viên trong tăng đoàn, thì cái ước nguyện của chúng ta cũng sẽ trở nên thật sự rất là mạnh mẽ. Giả sử khi mà chúng ta thọ nhận những cái lời nguyện quy y, khi chúng ta nhận một cái lời nguyện quy y, đồng thời hãy phát nguyện một cái ước nguyện mong muốn con vật quy y để đem lại lợi ích cho tất cả chúng sinh. Khi đó cái hành nguyện của chúng ta sẽ trở nên vô cùng mạnh mẽ. Ngày hôm nay thầy đã được đạo sư trụ trì giới thiệu cho thầy về những xá lợi của Cố Đảo Hòa Thượng trong bảo tháp ở trên tầng. Khi mà thầy nhìn thấy những cái xá lợi đó, lập tức trong đầu thầy nghĩ rằng, cầu nguyện rằng nguyện cho tất cả công hạnh, tất cả những ước nguyện của hàng chư Phật và chư Bồ Tát để nhanh chóng được viên thành. Nguyện cho tất cả chúng sinh sẽ nhận được tất cả các dòng hồi hướng của chư Phật của mười phương và ba thời. Thực tế khi mà phát nguyện như vậy thì chúng ta cũng chẳng cần phải phát nguyện thêm điều gì nữa, bởi vì tất cả những công hạnh của chư Bồ Tát, tất cả những công hạnh của chư Phật đều chỉ nhằm một mục đích duy nhất, đó là đem lại lợi lạc cho tất cả chúng sinh. Vì vậy bất cứ khi nào chúng ta khởi lên một cái mong muốn đem lại lợi ích cho tất cả chúng sinh, thì khi đó chỉ một cái câu Om Mani Padme Hum chúng ta tụng thôi cũng đều có thể tràn ngập, cũng đều có thể tràn khắp cái tâm của tất cả mọi chúng sinh. Đó là lý do tại sao những cái hàng ước nguyện của chư Phật thật sự là bao la, thật sự là rộng lớn và tràn khắp cho chúng sinh trong sáu cõi. Khi mà chúng ta thực hiện một cái điều gì đó tốt đẹp thì đừng bao giờ mong cầu cái điều gì trở ngược lại. Đương nhiên chúng ta cũng đều sẽ có những cái quả tốt lành đạt được từ cái việc thực hành những cái thiện hạnh ấy. Thế nhưng thật sự khi mà chúng ta làm cái điều đó, trong tâm của chúng ta đừng khởi lên bất kỳ một cái suy nghĩ mong cầu cái gì cả, đồng thời cũng đừng khởi lên bất kỳ một cái suy nghĩ vị kỷ nào. Bởi vì khi mà chúng ta làm như vậy thì đó là lúc mà cái công hạnh của chúng ta nó vơi bớt. Khi mà chúng ta có cái nghĩ rằng tôi làm cái điều thiện hành này, mong cầu một cái điều gì đó trong tương lai thì cái công đức của chúng ta sẽ giảm đi rất là nhiều. Vì vậy bất cứ khi nào mà chúng ta thực hành được những cái điều gì tốt lành, thực hành những cái thiện hạnh gì, đừng nghĩ ngợi gì cả, đừng mong cầu gì cả, mà hãy thật sự làm với một cái tâm yêu thương và đem lại lợi ích cho tất cả mọi chúng sinh. Sau đó khi mà chúng ta đã thực hành cái thiện hạnh rồi thì hãy hồi hướng tất cả cái thiện hạnh này về cho khắp chúng sinh trong sáu cõi. Khi mà chúng ta hồi hướng những cái thiện hạnh mà chúng ta đã làm được thì những cái công đức tích tập từ cái thiện hạnh ấy sẽ không bao giờ mất đi. Tại sao chúng ta lại nói rằng công đức của chúng ta có thể mất đi? Bởi vì tình yêu thương và lòng bi mẫn của chúng ta thì nhỏ bé lắm. Ngày hôm nay chúng ta có thể phát khởi lên tình yêu thương và lòng bi mẫn với chúng sinh. Thế nhưng ngày mai chỉ cần ai đó chọc giận chúng ta thôi là chúng ta lập tức quên đi cái lời nguyện tình yêu thương và lòng bi mẫn ấy rồi. Cái tâm của chúng ta thực sự rất là mỏng manh, nó dễ dàng bị những cái cảm xúc sân hận chiếm giữ, nó dễ dàng bị những cái cảm xúc sân hận phá tan. Đức Phật đã nói trong kinh điển rằng sân hận thật sự là rất nguy hiểm, bởi vì nó có thể phá tan đi công đức tích tập trong ngàn đại kiếp. Vì vậy phải hết sức bằng mọi giá bảo vệ cái tâm yêu thương của chúng ta bằng cái hạnh kham nhẫn. Và khi mà chúng ta thực hành được bất kỳ một cái thiện hạnh nào, hãy lập tức hồi hướng tất cả những cái thiện hạnh đó về cho tất cả mọi chúng sinh, nguyện cầu rằng nương nhờ cái thiện hạnh này, tất cả mọi chúng sinh đều có thể đạt được giải thoát, đều có thể được tái sinh trở thành vào cõi Tây Phương Cực Lạc. Khi mà chúng ta nhìn thấy bất kỳ một con vật nào, dù cho nó nhỏ bé đến đâu đi chăng nữa, cũng đều phát khởi một cái tâm nguyện thiện lành như vậy, cũng đều hồi hướng mong nguyện rằng cái chúng sinh ấy sẽ nhận được những cái luồng hồi hướng này hòa cùng với cái luồng hồi hướng của chư Phật để có thể tái sinh vào cõi Phật. Và bất cứ khi nào mà trong tâm của chúng ta nổi lên một cái suy nghĩ tích
cực và một cái suy nghĩ tiêu cực, và chúng ta ngay lập tức nhận được cái suy nghĩ tiêu cực ấy và chúng ta bỏ nó sang một bên, thì đó chính là một cái thiền hành tuyệt vời nhất, một cái thiền hành thật không thể nghĩ bàn. Bởi vì sao? Bởi vì bất cứ khi nào mà một cái tư tưởng bất thiện nó khởi lên, đó là lúc mà chúng ta sẽ dễ dàng bị những cái tư tưởng đó cuốn trôi và sẽ khiến cho thân khẩu ý của chúng ta tạo thêm nhiều nghiệp chướng. Vì vậy khi mà chúng ta nhận biết được những cái xúc tình tiêu cực ngay khi mà nó vừa phát khởi, thì chúng ta có thể dễ dàng giải phóng những cái luồng tư tưởng nó ngay khi nó vừa khởi lên. Vì vậy đó cũng chính là một thiền hành, và đó lại là một thiền hành tuyệt vời nhất. Khi chúng ta làm được như vậy thì chúng ta hãy hồi hướng cái công đức của việc thực hành ra cho tất cả chúng sinh. Thực chất tâm của chúng ta và tâm của tất cả chúng sinh đều là một mà không hề sai khác. Vì vậy khi mà chúng ta làm được một thiện hành gì đó thì tất cả chúng sinh cũng đều nhận được những cái luồng công đức ấy. Đồng thời khi mà chúng ta làm dịu đi những cái tư tưởng tiêu cực ở trong tâm trí, khi mà chúng ta có thể giải phóng những cái tư tưởng ấy ngay khi nó vừa khởi sinh, thì những cái luồng tư tưởng tiêu cực trong tâm trí của chúng sinh cũng đều sẽ giảm bớt. Đó chính là tinh túy của thực hành Tông Lan Cho và nhập trong truyền thống Kim Cang Thừa. Vì vậy những cái lời nguyện của chư Phật đều rất là quan trọng, và chúng ta thực sự phải có cái sự hiểu biết, chúng ta phải có cái sự tìm tòi học hỏi về những cái lời nguyện ấy, và chúng ta cũng phải phát khởi những cái hạnh nguyện thanh tịnh tựa như hàng chư Phật vậy. So there's the smoke offering that had been purified, as has been translated, and so it explains the three powers. So it's hard to explain if you don't have the text, but those three are very important. The power of your own motivation, the power of all the Buddha's compassion, and the power of the Dharma Dhatu. So the first power is the power of your own motivation. You take yourself as a witness. Take an honest look at yourself and say, I want to, from the bottom of my heart, I want to benefit all sentient beings. And then try to have that in your mind all the time. That's the power of your own motivation that is undefiled by any selfish motive. You only care about others' well-being. That's something you should be able to be confident in. Second is the power of all the Buddhas, compassion. All the Buddhas after 3 times, they are limitless Buddhas. In the Great Liberation Sutra, it says there's as many Buddhas as there are sand grains on the river Ganges bank. So basically they are incalculable, limitless. But all of those Buddhas' mind, their intention is one and the same, and that is sentient beings' welfare. So that is very powerful. And then the third power is the power of the Dharma Dhatu. All the sentient beings of the 6 realms, in the 3 lower realms like animals and so on, even though they appear and they suffer, the Buddha have said this is only a temporary state. They all possess Buddha nature. There is no real sentient being. That's the power of Dharma Dhatu. Those who know how to practice and understand the nature of the mind, they will know that the sentient being's mind and my mind is one and the same. You know that there are no real sentient beings. That's what we call realizing emptiness. When you realize that a self does not exist, then you realize also that others do not exist inherently. And gaining certainty in that is what we call realizing emptiness. So it's not about compassion. It's not about, there's so many sentient beings, it's overwhelming. But Milarepa had said, I do not see sentient beings, I only see Buddhas. I do not see ordinary consciousness, I only see wisdom. And that he said that because he knew that all sentient beings' mind is the Buddha. They only are temporarily obscured, like a scorpion, for example. It's a natural manifestation of anger. And there's limitless. However, they won't always be like that. They will not always be a scorpion and so on. There is no real sentient being. That's the power of Dharma Dhatu. Whenever self-grasping becomes purified, it's like when you cut the root of a tree, then all the branches will dry out. So when the ice block is melting, it becomes one with the ocean water. Ultimately, all beings are Buddhas. If you understand that, you have really understood the ultimate Buddhist view. And so a person who has realized emptiness can therefore also help others let go of their self-grasping. So that's the power of Dharma Dhatu. So whenever you make offerings, for example, you need those 3 powers. And in order to be able to accomplish sentient beings, you need those 3 powers. In order to be able to purify obscurations and accumulate merit, what's really at work here are those 3 powers. If you just recite one Om Mani Padme Hum mantra, it is the intention behind that is accomplished through the 3 powers. So this is what I firmly believe in. And if you understand the Buddhist view, then you will also gain confidence in this.
Và khi mà chúng ta cúng khói thì chúng ta nương nhờ vào 3 cái năng lực tuyệt vời. Thì ở đây không có cái bản kinh văn, nhưng mà nếu mà chúng ta có cơ hội thì chúng ta cũng có thể tìm đọc cái bản kinh văn này, rất là quan trọng. Ở đây 3 cái năng lực, hay là chúng ta nương tựa vào 3 cái năng lực, là 3 cái năng lực gì? Đầu tiên chính là năng lực của động cơ thanh tịnh của chính chúng ta. Thứ hai là năng lực của tình yêu thương và lòng bi mẫn của hàng chư Phật và chư Bồ Tát. Và thứ ba là năng lực của pháp tánh. Đầu tiên chính là năng lực của tâm nguyện thanh tịnh của tất cả chúng ta. Thì đầu tiên chúng ta phải nhìn vào chính bản thân mình, thật sự có một cái nhìn nghiêm khắc vào chính bản thân mình. Liệu rằng chúng ta đã phát khởi được một cái mong nguyện đem lại lợi lạc cho tất cả mọi chúng sinh hay chưa? Lúc nào chúng ta cũng cần phải quán chiếu tâm mình như vậy, lúc nào chúng ta cũng cần phải nghiêm khắc xem xét cái tâm của mình như vậy. Bởi vì bất cứ khi nào mà chúng ta làm bất cứ điều gì với một cái tâm vị kỷ, với một cái động cơ bất tịnh, thì khi đó chúng ta cũng chưa thể gọi là chúng ta đang làm cái thiện hạnh, mặc dù bên ngoài nó vẫn là thiện hạnh, mặc dù bên ngoài có vẻ như là chúng ta đang làm cái điều tốt lành. Vì vậy thật sự phải tin tưởng vào điều đó, thật sự phải phát khởi được một cái tâm thiện lành, một cái động cơ thanh tịnh, mong muốn đem lại lợi ích cho tất cả hữu tình chúng sinh. Khi mà chúng ta có được cái động cơ đó không, và đồng thời trong kinh điển Kinh Đại Giải Thoát cũng có nói rằng số lượng của quỷ. Thế nhưng thật sự phải hiểu được rằng tất cả những cái nỗi khổ đau, tất cả những cái nghiệp quả mà chúng sinh đấy đang phải chịu chỉ là tạm thời mà không phải là mãi mãi. Thực tế tất cả chúng sinh đều là Phật, tất cả mọi chúng sinh đều tiềm tàng trong mình Phật tánh, không hề có bất kỳ chúng sinh nào là thật có cả, không hề có một cái hình tướng nào là thật. Đó chính là năng lực của pháp tánh. Khi mà chúng ta chứng ngộ được năng lực của pháp tánh, chúng ta chứng ngộ được tánh không, thì lúc đó chúng ta hiểu rằng tâm của tất cả chúng sinh cùng với tâm của chúng ta là một mà không hề sai khác. Đó là điều mà chúng ta nói rằng là trực nhận được tánh không, hay là trực nhận được, hay là chứng ngộ được tánh không. Chứng ngộ được tánh không là khi mà chúng ta nhận ra rằng thực tế mà nói không hề có sự phân biệt giữa ta và người, không hề có sự phân chia người này và người kia. Khi mà chúng ta có thể đạt được sự xác tín vào điều đó, thì đó chính là lúc mà chúng ta đạt được trí tuệ bát nhã, chúng ta đạt được tánh không. Còn hiện giờ chúng ta không có hiểu được điều đó, cho nên chúng ta vẫn còn thấy rằng là có ta và người thật sự tồn tại. Chúng ta tin tưởng rằng là chúng ta khác với tất cả những người khác, và từ đó sinh ra những cái xúc tình tiêu cực khác nhau. Khi mà chúng ta phát khởi được, khi mà chúng ta chứng ngộ được tánh không, thì lúc đó cái tình yêu thương và lòng bi mẫn của chúng ta nó cũng trở nên bao la vô lượng. Khi đó chúng ta cũng không cần có bất kỳ một cái đối tượng nào cho tình yêu thương nữa, không còn có bất kỳ một cái đối tượng hay người nào cho cái tâm, cho cái lòng từ bi nữa, lòng bi mẫn nữa. Khi đó chúng ta cũng không nói rằng ôi cái số lượng chúng sinh nhiều quá như thế này, làm sao chúng ta có thể cứu độ hết được. Bởi vì thực tế tất cả những chúng sinh ấy đều không có thực. Đức Milarepa đã nói rằng ta không nhìn thấy bất kể một chúng sinh nào cả, ta chỉ thấy là Phật. Ta cũng không nhìn thấy bất kỳ thần thức nào cả, đó chính là trí tuệ. Ngài có thể nói được như vậy bởi vì Ngài đã chứng ngộ được trí tuệ tánh không. Nếu đó cũng chính là tri kiến của Phật giáo. Khi mà chúng ta đã chứng ngộ được tri kiến ấy rồi, thì chúng ta sẽ thấy rằng thực tế tất cả mọi chúng sinh đều là một và không hề sai khác. Và tất cả mọi chúng sinh ai cũng mang trong mình Phật tánh, chỉ là tạm thời chúng ta bị che chứa bởi những nghiệp chướng tạm thời mà thôi. Cái nghiệp chướng đó khiến cho chúng sinh hóa hiện ra thành những hình tướng khác nhau, ví như những cái con bò cạp hay là những cái con thú có hình tướng ghê rợn, chính là cái sự hóa hiện của sự sân hận. Thế nhưng chúng ta hiểu được rằng không phải lúc nào nó cũng sẽ như thế. Cái điều đó rồi một lúc nó cũng sẽ chấm dứt khi nghiệp quả được trả xong. Cái điều này là không hề thực, cũng như hình tướng của những cái chúng sinh ấy là không thực. Đó chính là năng lực của pháp tánh. Cũng tương tự như một cây cây, khi mà chúng ta chặt đứt được gốc rễ của cái cây ấy thì những cành nhánh dù có nhiều đến đâu đi chăng nữa cũng đều sẽ tự nhiên khô héo. Vì vậy khi mà chúng ta chứng ngộ được rằng tất cả chúng sinh đều là ta và đều là một, thì đó chính là lúc mà chúng ta chứng ngộ được tri kiến của Phật giáo. Đó là lúc chúng ta chứng ngộ được tánh không. Khi mà chúng ta chứng ngộ được tánh không rồi thì tất cả cái sự bám chấp của chúng ta là cái sự bám chấp đã khiến cho tâm của chúng ta đông lại thành tảng đá, nó sẽ được tan chảy, nó sẽ được giải phóng. Vì vậy bất cứ điều gì chúng ta làm, chúng ta cũng đều nương nhờ và nương tựa vào ba cái năng lực vĩ đại đó. Thứ nhất là năng lực của động cơ thanh tịnh đến từ chính chúng ta. Thứ hai là năng lực của tình yêu thương và lòng bi mẫn của hàng chư Phật. Và thứ ba là năng lực của pháp tánh. Khi mà chúng ta làm được những cái điều đó với bạn nương nhờ ba cái năng lực đó, thì chúng ta sẽ tịnh hóa được những nghiệp chướng, đồng thời chúng ta cũng tích lũy được công đức. Khi đó thì dù chỉ có một câu minh chú Om Mani Padme Hum chúng ta tụng thôi cũng đem lại những lợi lạc
hết sức to lớn bao trùm khắp chúng sinh trong 6 cõi. Thật sự chúng ta phải phát khởi được một cái sự xác tín. Chúng ta thật sự cần phải tin tưởng vào điều này, bởi vì đó chính là tri kiến của Phật giáo. And so today also my Dharma friends. So many people love me and they want to touch me, but there's many people and I cannot touch everyone. But instead of that, my representative is this wristband. There's many people in this world who love me, and this is like touching my hand. When you wear this wristband, it's like touching my hand. It also contains liberation by seeing mantra. It is very powerful. This has been my activity ever since 1981. Wearing this is no different than touching me. And then this book, the 37 Practices, that is my mind, and I'm offering that to all of you. The love will always be here, even if you cannot touch the body. Whoever has love, I love everyone. And even if people don't love me, I still love them. So if I would not love them, if they don't love me, then I would be my love for others would be just samsaric love. But as Sangha, we must have love for all beings. So I really love all sentient beings, and so that is one thing I have that I am confident in. Thân gửi tất cả những đạo hữu của thầy. Có rất là nhiều người trên đời, rất là nhiều người những nơi thầy đi thì đều có một cái tình yêu thương đến với thầy, và những cái vị đạo hữu đó vì thương thầy cho nên rất là muốn được chạm vào thầy, nhờ thầy gia trì. Nhưng mà thực sự thì thầy có quá nhiều người như vậy và thầy cũng không thể nào mà chạm được đến tất cả mọi chúng sinh. Vì vậy ở đây thầy đã cho in những cái vòng giải thoát này, những cái vòng tay này, và cái điều đó tựa như là bàn tay của thầy vậy. Khi mà tất cả chúng ta chạm vào cái vòng này, khi mà chúng ta đeo những cái vòng này, đó cũng là lúc mà chúng ta chạm được đến bàn tay của thầy. Và trong cái vòng này thầy cũng đã cho in những câu thần chú giải thoát qua sự nhìn thấy. Ở bên trong cái vòng này thì thầy cho in thần chú giải thoát qua sự xúc chạm. Đây là những điều mà thầy đã cho làm và thầy đã thực hiện từ những năm 1981. Đồng thời, thầy ở đây cũng muốn gửi tặng đến cho tất cả các bạn quyển sách nhỏ về 37 pháp hành Bồ Tát Đạo. Quyển sách này thì tựa như là tâm của thầy vậy. Khi mà tâm của các bạn khởi phát lên được một tình yêu thương thì đó cũng chính là tâm của thầy. Thầy thật sự có một tình yêu thương đến tất cả các bạn, không sót một ai. Kể cả những người không yêu thương thầy, thầy cũng rất yêu thương các bạn. Giả sử như nếu mà ai yêu thương thầy thì thầy mới thương người đó. Còn ai không thương thầy thì thầy không thương người đó, thì thật sự cái tình yêu đó thực là chẳng khác nào một cái tình yêu thương bình phàm của cõi ta bà. Nhưng có một điều thầy luôn luôn chắc chắn, đó là cái tình yêu thương của thầy sẽ chan hòa cho tất cả mọi chúng sinh, chan hòa đến tất cả các bạn, không có sót một ai. Thầy thật sự tin tưởng vào điều đó. Also, I'm offering you these money blessing pills. Ever since the Buddha Shakyamuni, the blessings is a continuum. Since in Gar Monastery, they have been transmitted since Chudingpa, which was Thigten Somgön's disciple, and so for the last almost 800 years or so, they have been distributed through Gar Monastery. Only since 58, for about 20 years, there was an interruption, and then again in the 1980s I started the activity. But anyways, the blessings of the 4 lineages are complete within the blessing pills. So you should take them on an ongoing basis, just a little bit every day. So these are Chenrezig Mani pills, also called liberation by tasting. But all the different blessing pills that you might receive throughout the world all have the same benefit. But the Garchen history of these pills is 800 years old. Đồng thời thầy cũng xin trân trọng gửi đến cho tất cả các bạn những cái viên thuốc pháp. Những cái viên thuốc pháp này đã được làm và được phân phát tại tu viện Ga từ rất là lâu, từ cái thời mà nhờ sự gia trì của Đức Phật được tổ Ga Chudingpa, một vị đệ tử của đạo sư Trích
tên Sunggon từ 800 năm về trước. Từ 800 năm về trước thì cái truyền thống làm thuốc pháp và phát thuốc pháp này đã không có đã tiếp diễn cho đến tận ngày nay. Tuy rằng là có một cái giai đoạn bị gián đoạn, thế nhưng thầy đã cho phát khởi lại cái truyền thống này, và giờ đây những cái túi thuốc pháp này được phân phát đến khắp mọi nơi, những cái nơi thầy đi. Vì thế những cái viên thuốc pháp này thực sự chứa đựng tất cả những cái sự gia trì của dòng truyền thừa Rinpoche. Hãy luôn luôn giữ cái viên thuốc pháp này bên mình, và hãy luôn luôn uống những cái viên thuốc pháp này mỗi ngày một ít. Những cái viên thuốc pháp này chứa đựng năng lực gia trì của Đức Quán Thế Âm. Thế nhưng tất cả những cái viên thuốc pháp mà các bạn có cơ duyên được nhận từ những cái vị thầy khác nhau, từ cái dòng truyền thừa khác nhau, cũng đều mang lại công hạnh như nhau, cũng đều có những cái lợi lạc như nhau. Đó là bởi vì những cái viên thuốc pháp này chính là một cái phương tiện thiện xảo của Đức Phật, đó chính là sự giải thoát thông qua sự nếm. Thì những cái viên thuốc pháp mà ngày hôm nay thầy trao tặng cho các bạn đó chính là chứa đựng sự gia trì của truyền thừa Ga tại tu viện Ga hơn 800 năm rồi trở lại. So next I will offer a transmission of the Amitabha's mantra. Actually, it's not necessary to receive the transmission because Amitabha already protect you, but this is your wish. So according to your wish, I will offer the transmission of the Amitabha mantra. So this is Amitabha's mantra. Và sau đây thì bởi vì có cái lời thỉnh cầu cho nên thầy sẽ truyền khẩu câu minh chú của Đức Phật A Di Đà. Thực tế mà nói thì thật sự thầy cũng không cần phải truyền khẩu câu minh chú này, bởi vì Đức Phật A Di Đà đã luôn luôn ở đây và đã luôn luôn bảo vệ tất cả các bạn. Thế nhưng bởi vì các bạn đã có một sự thỉnh cầu thầy, cho nên thầy sẽ ban truyền câu minh chú ấy. So this comes from the sutras of the Buddha Shakyamuni. So this is the transmission of the Amitabha Dharani mantra. So I'm very grateful to all the lamas and the masters who live here. I'm so happy that here the Buddha Dharma is spreading, and I will continue to pray that this will continue on for the benefit of all sentient beings. Và đây chính là cái câu minh chú được ghi lại trong kinh điển của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Giờ đây thầy xin dâng tặng câu chú này cho tất cả chư vị chư tôn thiên đức tăng ni ở đây cùng với tất cả quý vị đạo hữu. Thật tuyệt vời làm sao khi Phật pháp được tiếp tục phát triển, tiếp tục hoằng dương tại nơi chốn này. Thầy lấy làm hoan hỷ về điều đó. Dạ, kính thưa đại chúng, bây giờ thì xin đại chúng ngồi yên một truyền tụng câu chú A Di Đà do nhà chùa sẽ hướng dẫn. Trong khi mà quý vị tụng chú thì các lama của thành đoàn sẽ đi tặng những món quà mà ngài đã chuẩn bị cho tất cả mọi người, và bởi vì số lượng rất là đông và số lượng quà thì ban tổ chức chuẩn bị thì có hạn, cho nên là xin quý vị là mỗi người mình chỉ nhận một cái thôi. Mình xin hoan hỷ, mình không xin thêm cái thứ hai, bởi vì là cũng biết là quý vị đều có người thân, người nhà mình cần cho, và xin hoan hỷ mình ở đây có tất cả mọi người, cho nên là quý vị go and distribute the gift of Gacha Rinpoche to every of the audience. So while you're waiting, I xin quà và quý vị ngồi trên trật tự hai cùng I will tell him also, but then people also know he say it in here, and I hear it in there. Okay, anyway, so. Should I say it again in English or? So this is a short announcement from the organizer to all the foreign participants and Sangha members. So now all the audience in the hall will start a chant.
chanting Om Mani Padme Hum. I'm sorry, Om Amidewashi, according to the tradition of the Datuk temple, whereas all the Lama will go and distribute the gift of Garchen Rinpoche to every single one. So dear audience, please sit quietly and started chanting Om Amidewashi according to your tradition. Thank you.
speech. Namo Buddhaya Sakyamuni, to His Eminence Garchen Rinpoche and all precious Sangha members, may we firstly offer you 3 prostration for the opening ending speech. Sakyamuni. Today, on the behalf of all venerable monks and nuns, all participants of Bamboo Temple, I would like to say thank you for your precious teaching. Thank you that you have come here and give teaching to continue to remind us to avoid self-grasping, develop bodhicitta, and see the view of Buddha is love and compassion. Only when you have immeasurable love and compassion that you can eliminate self-grasping. Thank you also for giving us and reminding us about our faith in the Buddha Amitabha. When we die, we will think about Amitabha Buddha just like you have taught us today. Your precious teaching today is like a source of fresh water that cleans our whole obscure mind. May bodhicitta arise where it has not arisen, where it has already arisen. May it will never reduce but always develop further and further. Again, we express our utmost gratitude and thank you to all Garchen Rinpoche and all Sangha members due to the blessing